Màn tương tác thân mật giữa Đàm Tùng Vận và Hứa Khải khiến Triệu trái tim tan chảy. Hứa Khải và Đàm Tùng Vận mong họ mãi mãi bên nhau và cùng nhau già đi. Trong khi những người nổi tiếng bị ám ảnh bởi sự cường điệu, khán giả lại đang dần chán ngán sự phồn hoa giả tạo này. Tài năng là thước đo thành công thực sự duy nhất để tác phẩm tự khẳng định giá trị của mình bền vững hơn nhiều so với những hình tượng giả tạo. Trong ngành giải trí hỗn loạn này, việc giữ vững khát vọng ban đầu và tập trung vào công việc sáng tạo mới là sự khôn ngoan đích thực. Những chủ đề thịnh hành gần đây còn ly kỳ hơn cả tàu lượn siêu tốc. Cô vẫn chưa thực sự thoát khỏi mối quan hệ này. Trở lại công ty, những cảm xúc dần dần khiến cô cảm thấy ngột ngạt. Có lẽ là do sự dịu dàng của Hứa Khải, hoặc có lẽ là do những cảm xúc mâu thuẫn đòi hỏi cô phải bình tĩnh lại trong vài ngày. Nhưng Đàm Tùng Vận đã xin phép sếp Lý Lệ và chọn trở về quê nhà để trốn tránh tất cả. Đến đây, câu chuyện dường như đã kết thúc, nhưng vấn đề vẫn chưa được giải quyết. Nỗi lo lắng của Hứa Khải vẫn chưa nguôi ngoai. Anh tìm đến sự giúp đỡ của Tiêu Nhất Tiêu, hy vọng nhận được lời khuyên từ một người bạn để cố gắng làm sáng tỏ những hành vi đa dạng của Đàm Tùng Vận. Sự bất an của anh cho thấy đây không chỉ là mối quan hệ cấp trên cấp dưới thông thường, mà là một mối liên kết tình cảm sâu sắc. Đúng lúc tưởng chừng như giông bão đã qua, một sự thật kinh hoàng lại được hé lộ. Qua cuộc trò chuyện giữa Tiêu Nhất Tiêu và Hứa Khải, chúng ta biết được Hứa Khải đã nảy sinh tình cảm đặc biệt với Đàm Tùng Vận. Sự do dự và bối rối của anh bắt nguồn từ hành vi khó hiểu của Đàm Tùng Vận. Chính sự ngây thơ và nhút nhát của Đàm Tùng Vận mới là lý do chính khiến Hứa Khải thích cô, và Hứa Khải đã biết ngay từ đầu rằng Đàm Tùng Vận cần thời gian để thích nghi. Sự đảo ngược này thật sự rất sáng suốt, và đến lúc này, mâu thuẫn càng trở nên gay gắt hơn. Hành vi của Hứa Khải khá khác thường với người ngoài, có người chỉ trích anh ta đã vượt quá thẩm quyền của một ông chủ khi can thiệp vào mối quan hệ của nhân viên, có người lại cho rằng đó là biểu hiện của sự thông minh cảm xúc và quan tâm sâu sắc. Cuộc tranh luận diễn ra khá gay gắt, nhưng không thể phủ nhận sự chân thành của Hứa Khải. Mọi điều anh ta làm cho Đàm Tùng Vận đều vượt xa ranh giới của tình bạn và ông chủ. Đúng như mọi người đang suy đoán, mối quan hệ đã rẽ sang một hướng mới khi Đàm Tùng Vận trở về quê nhà. Bề ngoài, Đàm Tùng Vận đang tránh mặt Hứa Khải, nhưng liệu cô có thể thật sự thoát khỏi tình cảm đặc biệt này? Hứa Khải không theo đuổi cô, nhưng liệu có một âm mưu mới, một thế lực ngầm đang âm ỉ đằng sau tất cả những chuyện này? Những điểm báo dần hé lộ, khiến người đọc ngày càng lo lắng. Tình hình dường như đã dịu bớt, nhưng những vấn đề tiềm ẩn lại ngày càng sâu sắc. Đàm Tùng Vận cố gắng bình tĩnh trở về nhà, còn Hứa Khải thì cố gắng kìm nén nỗi lo lắng trong công việc. Mối quan hệ này rõ ràng sẽ không dễ dàng kết thúc. Cuộc giằng co cảm xúc giữa hai người càng khiến tình hình trở nên phức tạp hơn. Cảm xúc mâu thuẫn của Đàm Tùng Vận khiến cô không thể trả lời rõ ràng cho Hứa Khải, còn sự im lặng của Hứa Khải lại dẫn đến hiểu lầm. Trạng thái bề ngoài bình tĩnh nhưng bên trong lại rối ren này đã đẩy cả hai xuống một vực thẳm mới. Ngay sau đó, một trở ngại mới lại nảy sinh. Gia đình Đàm Tùng Vận nghi ngờ thân phận và ý đồ của Hứa Khải. Đối với thơ, sự do dự của Hy Sinh phản ánh nỗi lo lắng của cô về sự phân chia xã hội, và sự né tránh của cô phản ánh sự bất lực mà nhiều phụ nữ đi làm phải đối mặt trong các mối quan hệ. Có lẽ tương lai của mối quan hệ này đầy rẫy những bất định. Là người quan sát, chúng ta không thể đưa ra kết luận chắc chắn, chúng ta chỉ có thể đối mặt với sự thật rằng tình yêu đôi khi cũng giống như việc bóc vỏ một củ hành tây, càng đào sâu, những giọt nước mắt càng bộc lộ nhiều điều phức tạp. Bạn biết đấy, ngành giải trí thật khó lường, ví dụ như vụ việc gần đây, nó bắt đầu từ một điều đơn giản, nhưng giờ đã trở thành một mớ hỗn độn khiến ai cũng phải vò đầu bứt tai. Những người nổi tiếng này, đôi khi thật khó tin, họ không có nhiều tác phẩm ra hồn, họ luôn bận rộn tạo ra sự cường điệu và tạo tiếng vang. Người hâm mộ dường như tin vào điều đó, nhưng người bình thường thì biết rõ hơn. Tôi nhớ có một số dữ liệu, hình như được công bố bởi một nền tảng nào đó, rằng trong một giai đoạn nhất định thế hệ trẻ chú trọng vào ngoại hình và cái gọi là cá tính của người nổi tiếng, trong khi kỹ năng diễn xuất dường như chỉ là thứ yếu. Đây không phải là điều tôi bịa ra, hồi đó có rất nhiều bài báo trực tuyến thảo luận về vấn đề này. Gần đây, sau khi đọc một số bình luận, tôi cảm thấy mọi người đang bắt đầu thấy hơi chán nản với hiện tượng này. Trước đây, họ có thể đã tham gia vào cơn sốt, nhưng giờ đây nó giống như một tâm lý khán giả hơn, thậm chí còn hơi đáng ghét. Suy cho cùng, chẳng ai muốn liên tục bị lừa dối bởi cảm giác thịnh vượng giả tạo. Hãy nghĩ mà xem, nếu ai đó thực sự có tài năng, ai quan tâm đến tất cả những điều vô nghĩa đó? Hãy để công việc của họ tự nói lên tất cả, chẳng phải điều đó còn ấn tượng hơn nhiều sao? Giờ đây, chỉ một điều nhỏ nhặt nhất cũng bị thổi phồng và bị một số người lợi dụng cho mục đích đen tối của họ. Tôi vẫn đang cầm điện thoại trên tay, tôi vẫn đang tức giận. Này, những chủ đề thịnh hành mới lại xuất hiện, hết cái này đến cái khác, cứ như thể không dừng lại. Tôi tự hỏi vụ bê bối tiếp theo sẽ là gì, thật căng thẳng. Đôi khi tôi cảm thấy những người này thực sự đang cố gắng hết sức để duy trì sự nổi tiếng của mình, nhưng mục đích của cuộc đấu tranh này là gì? Đó là tình yêu chân thành dành cho ngành giải trí, hay chỉ để thỏa mãn lòng tự ái của bản thân?
Danh dự, có lẽ chỉ có chính họ mới biết câu trả lời. Chẳng có gì sai khi mọi người thích Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, người xem có quyền bày tỏ sở thích của mình, nhưng việc biến sở thích đó thành một đòi hỏi hay thậm chí nâng nó lên mức cam kết trọn đời và cùng nhau già đi là quá đáng. Mối quan hệ không phải lúc nào cũng là mãi mãi hay chắc chắn. Thế giới người lớn không đơn giản như vậy, đặc biệt là ngành công nghiệp giải trí vốn còn phức tạp hơn. Cảm xúc của người hâm mộ là điều dễ hiểu, nhưng việc diễn giải quá mức và áp đặt kỳ vọng là không tốt cho tất cả mọi người. Tôi đã thấy một bài đăng dài của một người hâm mộ, nó chân thành đến mức tôi gần như tin vào điều đó. Nhưng rồi tôi đọc phần bình luận và thấy mọi người xôn xao. Có người nói đó là tình yêu đích thực, có người nói đó là sự cường điệu, và thậm chí có người còn bắt đầu chửi rủa. Đây chẳng phải là hiện thực sao? Điều bạn nghĩ là quan trọng, người khác có thể không. Điều bạn nghĩ là tình cảm chân thành, người khác có thể nghĩ chỉ là diễn xuất. Và cuối cùng, đây không phải là điều người ngoài cuộc có thể quyết định. Đôi khi tôi hơi cứng đầu, khi thấy điều gì đó mình không thích, tôi không thể không nói ra. Không phải tôi muốn trở thành người đấu tranh cho công lý, tôi chỉ cảm thấy nếu mọi người đều im lặng, những điều xấu xa sẽ chỉ càng lan tràn. Tôi chỉ đang nói lan man thôi, dù biết rằng tiếng nói của mình có lẽ sẽ chẳng tạo ra được tiếng vang nào, nhưng dù sao thì vẫn tốt hơn là cứ giữ kín trong lòng, phải không? Những đội nhóm người nổi tiếng này đôi khi thật tuyệt vời. Họ luôn tìm ra những cách bất ngờ để tạo ra những khoảnh khắc được gọi là bùng nổ. Nhưng những khoảnh khắc kiểu này cũng khá nguy hiểm, chỉ cần một bước đi sai lầm là bạn có thể bị thiêu rụi. Tôi vừa đọc một bài báo về một người nổi tiếng có sự nghiệp bị ảnh hưởng vì một số lời nói trong quá khứ mà cư dân mạng đã đào lại. Tại sao họ lại làm vậy? Trước đây họ ở đâu? Ngành giải trí quá phức tạp, đó không phải là điều mà người bình thường có thể hiểu được. Nhưng lẽ ra phải có những nguyên tắc cơ bản chứ, trung thực, chân thành và tôn trọng lẫn nhau. Tôi nói đúng chứ, điều đó có khiến tôi trông giống một kẻ lắm chuyện không? Không sao cả, tôi chỉ muốn chút giận thôi, dù sao thì tôi vẫn còn điện thoại, tôi có thể nói bất cứ điều gì tôi muốn, không ai có thể ngăn cản tôi. Tôi nhớ một diễn viên đã nói điều gì đó trong một cuộc phỏng vấn, đại khái là anh ấy không bao giờ đọc bình luận trực tuyến hay quan tâm đến ý kiến của người hâm mộ, anh ấy chỉ tập trung vào công việc của mình. Lúc đó, tôi thực sự ngưỡng mộ anh ấy. Ngành giải trí vô cùng phức tạp, hẹn hò vốn dĩ không phải là một tội ác. Tuy nhiên, ai cũng biết rằng những tương tác thân mật trong quá trình quay phim dễ bị công chúng phóng đại. Ai cũng ngầm đồng ý rằng diễn xuất và tình yêu ngoài đời là hai chuyện khác nhau. Muốn có một mối quan hệ, về cơ bản Từ Khải đang tìm kiếm một người có thể cùng anh vượt qua mọi sóng gió. Tốt nhất là một người có địa vị xã hội, để tránh một cuộc chia tay ồn ào. Suy cho cùng, chẳng ai muốn một cuộc chia tay ồn ào, dai dẳng, chẳng ai muốn điều đó. Một cuộc chia tay dứt khoát là cách giải quyết tốt nhất. Hơn nữa, mục đích thực sự của những bài báo về cuộc chia tay được cho là 3 năm trước là gì? Nghe thật bất thường và chói tai, chẳng phải mối quan hệ của người bình thường cũng giống vậy sao? Chia tay trong hòa bình thì không có gì lạ, nhưng đột nhiên khơi lại những ân oán cũ sau 3 năm lại nghe như một chiêu trò lừa bịp. Đừng dễ dàng lôi Tống Vân vào chuyện này, cô ấy đang ở ngay đó, âm thầm nỗ lực, không cần phải vô cớ lôi cô ấy vào. Từ Khải và Đàm Tùng Vân đều là những người bình thường chăm chỉ trong ngành giải trí. Anh ấy không có ý đồ riêng, còn Đàm Tùng Vân thì trong sáng đến mức đau lòng. Đừng để dư luận làm bạn choáng váng vẻ ngoài phản ánh tâm hồn bạn, và lời đồn không bao giờ che giấu được bản chất thật sự của một con người. Từ Khải, chàng trai này, có thể chưa từng trải qua những âm mưu và thủ đoạn đó. Anh ấy bước vào ngành này với một trái tim chân thành và giản dị. Vậy nên, đừng vội vàng chỉ trích, trước khi anh ấy vấp ngã và đứng dậy, hãy cho anh ấy chút thời gian và không gian. Hãy nhớ rằng, ngành giải trí là một nơi tăm tối và nguy hiểm, không ai có thể dễ dàng vượt qua. Có lẽ Từ Khải đã bước vào con đường chông gai này với một trái tim nhân hậu. Vấp ngã không phải là thất bại, một người mạnh mẽ thực sự là người có thể đứng dậy sau những sai lầm. Chỉ cần anh ấy học được từ bài học đau thương này, chẳng phải đó cũng là một hình thức trưởng thành sao? Đàm Tùng Vân là cô gái trong sáng ngây thơ, xin đừng nhắc đến cô ấy liên tục và đừng coi cô ấy là nhân vật chính trong câu chuyện của các người. Cô ấy xứng đáng được tôn trọng và bảo vệ. Dù sau này có bao nhiêu bi kịch xảy ra, Song Vân vẫn sẽ luôn là Song Nguyệt trong sáng và ngây thơ như vậy. Thế giới của cô ấy không có bụi bặm và hỗn loạn, chỉ có bầu trời trong xanh. Đây là thực tế, nhưng đừng quên rằng, thực tế cũng có lòng tốt và sự kiên trì. Mong mọi người hãy bình tĩnh đối mặt, đừng để bị những lời đồn thổi làm mờ mắt. Trong các mối quan hệ, liệu sự khác biệt về quyền lực và giai cấp có thực sự trở thành rào cản không thể vượt qua? Liệu những nỗ lực và tình cảm của Hứa Khải có lay động được Đàm Tùng Vận? Hay trong mối quan hệ của họ, liệu có một ngày anh thực sự vượt qua được những nỗi lo lắng nội tâm? Bạn nghĩ gì về câu chuyện giữa một ông chủ và nhân viên này? Hãy chia sẻ với chúng tôi trong phần bình luận, chúng ta cùng thảo luận nhé!